Tuyệt vời. Chả hiểu sao, mấy nay mấy bọn này nó ngủ sớm thế. Này thêm chút tiểu nha anh em. Mời các bạn ăn gà rán với mình nha. Một hai ba nâng ly. Chà chà, đã quá. Uống hết chai này chắc ngủ ngon tít mít. Có vẻ như trái đất đang di chuyển thì phải. Sao hôm nay người nó cứ lơ lửng thế nhỉ?